Chào các bạn, hôm nay bác sĩ Bảo xin giới thiệu với các bạn vấn đề về sự liên quan giữa cholesterol và cái sự tăng huyết áp dẫn đến cái bệnh tim mạch. Vậy thì cholesterol là gì? Cholesterol thì cũng như là một vài cái bài trước mà bác sĩ Bảo đã giới thiệu đó, thì nó là một cái thành phần của lipid máu nhé. Và nó được tìm thấy ở trong tất cả các tế bào của cơ thể. Bởi vì đặc tính của cholesterol nó có 3 cái nhiệm vụ chính, đó là xây dựng lên màng của tất cả các tế bào, tham gia vào cấu trúc màng của các tế bào. Thứ hai, nó là tham gia vào cấu tạo một số các cái hormone và một số cái vitamin, cũng như là tạo ra cái axit mật và muối mật để hấp thụ thức ăn. Và cholesterol thì nó được tìm thấy ở trong các cái thực phẩm từ động vật, như chẳng hạn như lòng đỏ trứng, thịt và phô mát. Cholesterol thì được tạo ra 80% ở gan và 20% được hấp thu từ bên ngoài. Và nó được vận chuyển nhờ hai cái protein mang cái cholesterol này đến các cái tế bào để xây dựng tế bào. Về phần thứ hai thì bác sĩ Bảo xin giới thiệu là cholesterol có hai loại là cholesterol tốt và cholesterol xấu. Thì như chúng ta đã biết, lipoprotein tức là loại protein kết hợp với lipid, nó có thể mang cholesterol đến và đi đến tế bào và đi khỏi tế bào. Nó có hai loại, thì mấy loại thứ nhất là có loại tỷ trọng thấp hay còn gọi là LDL cholesterol, tức là tên tiếng Anh là Low Density Lipoprotein Cholesterol. Và loại thứ hai là loại tỷ trọng cao High Density Lipoprotein Cholesterol, tức là HDL Cholesterol. Hai cái anh này có tác dụng trái ngược nhau và chức năng nhiệm vụ của nó cũng là ngược nhau, mặc dù nó trong cùng một thành phần. Thông thường người ta dùng hai cái danh từ là cholesterol tốt và cholesterol xấu để diễn tả hai cái lipoprotein này. Cholesterol xấu có nghĩa là LDL cholesterol trong quá trình vận chuyển từ gan đến mô, nó đã lắng đọng ở dưới lớp nội mô của các mạch máu cũng như của các tế bào nói chung, và quá trình đó nó cứ lắng đọng bồi dần thì nó gây tổn thương tại chỗ các cái niêm mạc, rồi tiểu cầu tập trung đến, các đại thực bào tập trung đến thì nó tạo thành những mảng vữa xơ. Một khi cái mảng vữa xơ này nó long ra khỏi lòng mạch thì nó sẽ tiến tới những cái lòng mạch nhỏ hơn và dần dần gây lên cái sự hẹp lòng mạch đó. Quá trình đó nó gây hẹp lòng mạch. Hay một khi mà hẹp lòng mạch thì do cái nhu cầu cung cấp máu đến tổ chức thì tim phải tăng cường hoạt động, nhịp tim phải tăng lên, sức bóp cơ tim tăng lên. Chính vì vậy mà dần dần dẫn cái bệnh về tim mạch. Và nặng nề nhất có nghĩa là khi cái mảng xơ vữa này nó long ra khỏi lòng mạch thì nó sẽ đến một cái đoạn mạch nhỏ hơn thì nó gây lên huyết tắc. Một khi nó có sự huyết tắc như vậy thì ở phía sau cái mảng xơ vữa phía sau cái sự huyết tắc đó là gây nên thiếu máu cục bộ. Nếu như tổn thương ở tim thì gây nhồi máu cơ tim, và nếu như lên não thì nó gây nhồi máu não. Một khi đã xảy ra sự nhồi máu thì nó là một cái hậu quả rất nặng nề, thậm chí dẫn đến tử vong một cách nhanh chóng. Và cái khái niệm thứ hai là cholesterol tốt, người ta gọi HDL cholesterol là cholesterol tốt, là bởi vì lý do của nó, cái nhu cầu bản thân nội tại của nó có nhu cầu là cập nhật bổ sung vào cái thành phần của nó, những cái thành phần cholesterol ở dọc đường, nó dọn dẹp để mang về gan tiêu hủy. Thì người ta nguyện vọng là phải tăng được cái lượng HDL cholesterol này lên để làm sao cho cân bằng cái sự vận chuyển giữa LDL và HDL, nó có sự cân bằng. Thì cái anh HDL cholesterol có nhiệm vụ là dọn dẹp tất cả những cái gì gọi là lắng đọng ở lòng mạch, mang về kéo về gan để tiêu hủy. Chính vì vậy người ta ca ngợi nó là một cái anh làm việc tốt, là cholesterol tốt. Cái khái niệm là tương đối. Và chính vì cái mối quan hệ này một khi nó bị rối loạn thì người ta thấy rằng là nó xuất hiện cái mối quan hệ giữa cholesterol và tăng huyết áp trong cái bệnh tim mạch, là bởi vì một khi tình trạng rối loạn lipid kéo dài thì cái lượng cholesterol nó tăng cao. Một khi mà tăng cao thì cái nguy cơ lắng đọng các cái cholesterol ở lòng mạch là cao lên và làm cho cái thành mạch nó hẹp lại, làm cho cái nguy cơ là tăng huyết áp.
Như dư tức là nó làm hẹp lòng mạch, rồi lâu ngày cái thành phần cholesterol đó nó lắng đọng, nó dày lên và nó gây tổn thương tại chỗ, thì các cái tạo nên cái mảng vữa xơ và lắng đọng, rồi là long ra, gây bít tắc. Chính vì vậy mà các sự co bóp của thành mạch cũng như là sức bóp của tim, của cơ tim cũng bị tổn thương, gây nên cái triệu chứng là tăng huyết áp, và hậu quả là dẫn đến cái bệnh về tim mạch nói chung. Cái nguyên nhân thứ hai là một khi mà cholesterol mà tăng cao, tức là cái độ nhớt của máu cũng sẽ tăng lên. Chính vì vậy mà cái áp lực của tim nó phải làm việc nhiều hơn để đẩy máu đi nuôi cơ thể. Nó cũng sẽ làm gì? Góp phần vào cái việc tăng huyết áp. Một khi huyết áp tăng, nó sẽ làm tổn thương các cái vi mạch, mà khi tổn thương vi mạch đó thì nó là cái điều kiện để cho các cái cholesterol xấu nó lắng đọng, và nó làm cho hậu quả của nó là làm cho cái mảng xơ vữa nó lớn lên, nặng lên, dẫn đến những biến chứng nguy hiểm. Và hậu quả cuối cùng của việc lắng đọng cholesterol, rối loạn cholesterol cũng như là tăng huyết áp, đó là tình trạng suy tim, nhồi máu cơ tim, nhồi máu não, rồi tổn thương thận, tổn thương đáy mắt, tổn thương phổi, hay trong nhồi máu phổi, hay là ở mạch thì là tắc mạch. Chính vì vậy mà là những cái gây nên những cái hậu quả rất nặng nề. Đặc biệt nhất, nguy hiểm nhất là suy tim và đột quỵ. Vậy thì làm thế nào để giảm và hạn chế cái việc tăng cholesterol? Thì cũng như các cái bài trước, cái việc giảm cholesterol này nó phụ thuộc vào lối sống lành mạnh của từng cá thể. Đầu tiên là chúng ta phải bổ sung những cái thực phẩm giàu axit béo omega 3. Đây là cái axit đã được chứng minh rằng là rất có lợi cho tim mạch và cholesterol, chống oxy hóa, có nhiều trong cá hồi, cá thu, rồi các loại hạt quả như là quả óc chó. Ngoài ra chúng ta cũng cần bổ sung thêm nhiều chất xơ, bởi vì với chất xơ nó vào thì nó làm ngăn cản cái quá trình hấp thu mỡ. Về mặt tiêu hóa thì nó là ngăn cản hấp thu. Thứ hai, nó làm ngăn cản hấp thu cholesterol hay chất béo nói chung vào máu của bạn. Ngoài ra thì hòa tan thì có người ta phát hiện ra có nhiều ở trong các loại thực phẩm như bột yến mạch, các trái cây và lê, táo, đặc biệt là các loại cải xanh. Cũng như đồng thời chúng ta cũng phải bổ sung thêm đạm từ các như là bơ, sữa, thịt gia cầm, vân vân. Các thực phẩm nên tránh, chúng ta nên tránh những cái thực phẩm đồ hộp, thực phẩm chiên xào, những loại đồ hộp, thức ăn sẵn, thức ăn đóng gói, da động vật rất là nhiều cholesterol, các cái dầu thực vật bão hòa như dầu dừa, dầu cọ, vân vân. Về lối sống lành mạnh, lối sống lành mạnh ở đây là chúng ta tăng cường hoạt động tập thể dục đều đặn. Người ta khuyên rằng là mỗi một ngày nên tập khoảng 30 phút và duy trì đều đặn trong tuần. Cái thứ hai nữa là kiêng bỏ thuốc lá. Cái thứ hai là bỏ. Thứ ba là kiêng các cái chất có cồn, rượu, bia, đó thì từ bỏ. Và hơn nữa, chúng ta phải duy trì giảm cân một cách ổn định. Và sau đây thì bác sĩ Bảo đưa ra 3 cái triệu chứng mà có dấu sau khi biết được cái cholesterol cũng như là cái mối liên quan với cái tăng huyết áp và các bệnh về tim mạch, thì bác sĩ Bảo giới thiệu 3 cái dấu hiệu để nhận biết rằng là mình có cơn nhồi máu cơ tim. Đó là gì? Chúng ta cảm thấy đau, khó chịu ở cái vùng ngực, cái thứ nhất. Cái thứ hai là cảm thấy khó chịu ở nửa trên cơ thể. Cái thứ ba là cảm thấy khó thở. Nếu như bạn phát hiện được 3 cái dấu hiệu này, cái nguy cơ nhồi máu cơ tim của bạn là rất cao, cần phải gặp bác sĩ và nhận được cái sự tư vấn từ lời khuyên của bác sĩ. Trên đây bác sĩ Bảo giới thiệu về cái mối quan hệ giữa rối loạn tăng cholesterol và bệnh cao huyết áp, cũng như là hậu quả là các bệnh về tim mạch. Nếu các bạn thấy là hay, là bổ ích thì xin các bạn hãy like, chia sẻ và đặc biệt không quên đăng ký kênh YouTube Bác sĩ Bảo để biết thêm những thông tin mới nhất. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.